Đây là River Walk ở Centennial nha các bạn. Mình đang đi cái tàu, họ đưa mình đi hết cái con sông này luôn. Thì giá tiền đi là 14 đồng 50 cent cho người lớn nha các bạn. Và đi khoảng 30 phút thì họ giới thiệu tất cả những cái lịch sử của những cái tòa nhà xung quanh cái River Walk này các bạn. Thì đa phần xung quanh River Walk là những quán ăn và những quán nhậu các bạn. Yes, okay, pedal to the metal, 5 seconds, here you go. 5, 4, 3, signed by the Smith Young Brothers. It cost dollars. Tòa nhà được build năm 1929 nha các bạn. If you guys look at the lower portion of the building, Nói chung là những tòa nhà xung quanh đây là tòa cổ không ạ? Those things are called grotesque. The reason why they put those ugly faces there is because now this building is Romanesque revival. Those people that say looks just like the Titanic, some of them even say if they stay quiet long enough right about this area, they say they can even hear the horns of the Titanic.